Trâm Anh sẽ gửi tặng cho chúng ta một bài hát mang tên là Tiếng chuông ngọn cờ. Vỗ tay đi. Rồi cảm ơn bạn Trâm Anh, đây là ca sĩ chính của chúng ta. Rồi đây là cái video mà chúng ta sẽ làm kỷ niệm. Mốt ai mà muốn xem lại chúng ta, muốn nhìn lại chúng ta ở năm lớp 7 thế nào thì lên đây nhìn nha. Rồi không có bệnh mặt lại. Mình không mặt xấu. Kiếm này không có đâu. Người quay là hay. Người quay là hay. Rồi. Cái kênh của thầy mà bị đóng hoặc là bị gì là chúng ta không còn gặp là chúng ta hôm nay nữa đâu. Người quay là hay. Rồi đây là kỹ thuật viên quay hình bạn Nguyễn Kha, rất là đẹp trai các bạn. Rồi ca sĩ chính đứng lên là nó coi, cho thấy ca sĩ chính là nó coi. Rồi Trâm Anh đứng lên đi Trâm Anh. Trâm Anh. Rồi chúng ta thấy bạn ca sĩ chúng ta đang che mặt là gì mắc cỡ. Rồi vỗ tay lại nữa đi. Và lớp mấy? Năm mấy? Rồi